Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Nhậm Gia Luân nhận được lời mời làm khách quý thường trú mùa mới thử thách cực hạn, nhưng gần đây anh ấy tập trung đóng phim, không biết có sắp xếp được thời gian quay show hay không. Thoại của Nhậm Gia Luân không có vấn đề gì, chỉ là âm sắc khi nói chuyện không thể làm nổi bật lên cảm giác khí quyền của nhân vật nên bình thường cần lồng tiếng, diễn viên hay lồng tiếng cho anh ấy nhất là Trương Kiệt. Gần đây cư dân mạng phát hiện ra hình ảnh Khương Lỗi vote cho Nhậm Gia Luân trong hạng mục phim truyền hình của năm là giả. Chỉ có phiếu vote cho Thành Nghị là vote thật, từ đó đặt ra nghi vấn công ty đối xử bất công. Nhưng mà chuyện Hoan Thụy đối xử bất công với nghệ sĩ đã là chuyện quá bình thường, sắp tới Thành Nghị sẽ là nhất ca của công ty. Tuy ngoại hình Thành Nghị không phải quá chiếm ưu thế nhưng độ hot khá tốt, tuổi trẻ lại độc thân, mà Thành Nghị là một tay công ty nâng hồng. Rất nghe lời công ty nên có tài nguyên tốt đều ưu tiên cho cậu ấy. Nói về Nhậm Gia Luân thì có chút đáng tiếc. Duyên qua đường của cậu ấy rất tốt nhưng lại sớm công bố kết hôn sinh con, ở công ty xem như mất hết giá trị. Từ lúc Nhậm Gia Luân dựa vào Quảng Bình Vương hot lên, công ty đúng là chú ý đến anh ấy. Tuy nhiên Nhậm Gia Luân không nghe theo sắp xếp của công ty, cố chấp công khai tình cảm, từ đó công ty bắt đầu nuôi thả anh ấy. Gần đây Nhậm Gia Luân lại dựa vào Cẩm Y Chi Hạ một lần nữa nổi lên. Nhưng công ty chỉ muốn lợi dụng anh ấy kiếm tiền nhanh, không chú tâm phát triển sự nghiệp cho anh ấy. Thậm chí còn lấy một số tài nguyên tốt tìm tới anh ấy giao cho nghệ nhân khác. Hiện tại thương vụ của anh ấy đều do anh tự tiếp xúc. Nam nghệ sĩ dưới trướng Hoan Thụy có Nhậm Gia Luân là có nhiệt độ và danh khí cao nhất. Cao tầng công ty lo lắng Nhậm Gia Luân sẽ không chịu khống chế của công ty mà giải ước hợp đồng khiến công ty chịu tổn thất. Nhờ lưu ly mà nhiệt độ của Thành Nghị tăng lên rất nhiều. Cho nên năm nay Hoan Thụy mới có thể tận lực nâng Thành Nghị để cạnh tranh tài nguyên với Nhậm Gia Luân. Về sau vì kiềm chế tình thế phát triển của Thành Nghị, Hoan Thụy sẽ tận lực nâng Lưu Học Nghĩa. Người trong giới tương đối tán thành năng lực của Nhậm Gia Luân, duyên người qua đường cũng tốt, có lợi cho việc nhận tài nguyên của anh. Cẩm Y Chi Hạ tạm định ngày 18 tháng 1 phát sóng trên đài Quảng Đông giờ Hoàng Kim. Năm nay Nhậm Gia Luân sẽ tham gia chương trình mừng năm mới của đài Giang Tô. Trương Tuyết nghênh hận Dương Tử thấu xương. Trước đó cô ấy còn nói phải chèn ép đối phương, nhưng bây giờ đang là thời kỳ đỉnh cao của Dương Tử nên chẳng dám làm gì, chỉ có thể ngồi đó cầu đối phương gặp xui sẽ ra tay đạp thêm một cước. Trận hắc quy mô lớn của Dương Tử trước kia là có người cố ý bày ra. Trước đây Tống Đan Đan từng cảm thấy Dương Tử không thích hợp làm nghề diễn viên, khuyên cô ấy chuyển sang nghề khác. Nhưng mấy năm nay cô ấy có được mấy bộ phim hot chứng minh Dương Tử thực sự hợp với nghề này. Hiện tại cô ấy đã ký hợp đồng phim điện ảnh với Bona. Cô ấy và Vương Tử Văn đều không diễn Hoan Lạc Tụng 3, hai người đều đang đàm phán bộ phim, cứ nghĩ rằng sẽ thành công. Vương Tử Văn rất muốn cùng Dương Tử hợp tác trong bộ này, nếu nhận lời thì phim sẽ lấy nhân vật của Dương Tử làm trung tâm. Mấy ngày gần đây fan hâm mộ của Dương Tử đang mắng nhiếp ảnh gia nhà cô. Hiện tại nhiếp ảnh gia phát bực từ chối hợp tác với Dương Tử. Đoàn đội của cô ấy vô cùng đau đầu, cái gọi là cô ấy kéo xé stylist và chuyên gia trang điểm. Nói tới ngọn nguồn thì là ba của cô ấy cho rằng những người này tính phí quá cao. Giá rẻ nhất trong số các stylist của cô ấy là 300 vạn cho một dạ hội, không hề nhìn nhầm, không phải 300 tệ, chính xác là 300 vạn, chỉ trang điểm đơn giản qua loa, mặc một bộ y phục mà 300 vạn. Chuyên gia trang điểm trong giới giải trí này đúng là nhắm mắt kiếm tiền. Trước đây Dương Tử ít tham gia sự kiện không phải không được mời mà do chưa được tự tin. Đoàn đội sợ cô ấy bị lép vế về nhan sắc, nhưng gần đây Dương Tử điều chỉnh trạng thái tốt hơn nên đã chủ động tham gia các sự kiện. Nếu không có bất ngờ cô ấy sẽ tham gia Tinh Quang Đại Thưởng. Tình cảm giữa Kiều Hân và Dương Tử đúng là chị em tốt thật sự. Hình như còn cùng nhau hùn vốn mở công ty, cũng giống như Lưu Đào và Tần Hải Lộ, Lý Thiểu Lộ và Cam Vi, nhưng mà hai đôi chị em tốt này cuối cùng vẫn xé nhau. Mới đây trong phim của Tưởng Hân, nhiều người chế giễu rằng cô ấy hơi béo. Mấy ngày sau, ai đó đã trói cô ấy với Dương Tử, nói rằng Dương Tử còn béo hơn Tưởng Hân. Bộ phim Thanh Châm Hành của Dương Tử và Ngô Diệc Phàm chậm nhất là đầu năm sau sẽ phát sóng. Việc Dương Tử kiện fan của Địch Lệ Nhiệt Ba đã có kết quả. Fan Địch Lệ Nhiệt Ba thua kiện phải viết thư tay xin lỗi Dương Tử. Triệu Lệ Dĩnh vẫn coi trọng từng bộ phim của mình, đặc biệt là danh tiếng của các bộ phim. Cô ấy thường nói chuyện với bạn bè về các bộ phim của mình. Lúc đầu, cô ấy thấy hình tượng nữ chính của Hữu Phỉ không tồi, thích kịch bản nên mới nhận đóng, nhưng sau khi hậu kỳ phim xong đoàn đội cô ấy thấy vài chỗ không thấy hài lòng, yêu cầu hậu kỳ sửa lại. Phía hậu kỳ lại phớt lờ cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh cùng Vương Nhất Bác đóng phim phía sau ống kính vẫn đối xử rất tốt, cô ấy coi Vương Nhất Bác như cậu em trai nhỏ. Mấy lần đoàn phim đi ăn đều là cô ấy nhanh nhẹn thanh toán trước, không để Vương Nhất Bác phải chi tiền. Sau khi hợp tác còn giới thiệu Vương Nhất Bác với một số tiền bối trong giới.
Cô ấy còn gọi Vương Nhất Bác là em trai, Vương Nhất Bác cũng rất biết lấy lòng Triệu Lệ Dĩnh, cậu ấy mua cho bé con nhà Triệu Lệ Dĩnh rất nhiều đồ chơi. Sau này hai người còn marketing tình chị em, Triệu Lệ Dĩnh hiện đã thành lập studio của riêng mình, do cá nhân cô ấy bỏ vốn và là cổ đông duy nhất của studio. So với lúc trước, Triệu Lệ Dĩnh thành lập studio phim ảnh nghiệp vụ rộng hơn nhiều, không chỉ ký với nghệ sĩ khác mà còn có thể đầu tư vào phim ảnh. Xem như cô ấy đã thành bà chủ rồi, rất lợi hại, sau khi cô ấy đàm phán lần nữa với Hoa Tụng thì tài nguyên thời thượng tốt hơn rất nhiều. Bìa ngũ đại nữ chỉ còn thiếu vốc bộ phim, Hạnh phúc đến vạn gia của cô ấy dự kiến sẽ đóng máy vào tháng 1 năm sau, dự tính phát sóng trong 6 tháng cuối năm 2021. Triệu Lệ Dĩnh đã từ chối rất nhiều buổi tiệc cuối năm để chuyên tâm vào việc quay bộ phim này. Lưu Hạo Nhiên và Triệu Lệ Dĩnh đã ký thỏa thuận hợp tác cho bộ phim truyền hình mới. Thời điểm Phùng Thiệu Phong đến trường quay thăm Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong rất đáng yêu. Chỉ cần có ai trong đoàn phim gọi mình là anh rể là anh ấy cười tâu tuét chào hỏi, còn phát tặng lì xì cho họ nữa. Tinh Quang Đại Thưởng là sự kiện thường niên của Đăng Tấn, tổ chức định kỳ mỗi năm một lần, tại đây quy tụ những gương mặt tên tuổi hàng đầu showbiz. Sự kiện năm nay được diễn ra vào ngày 20 tháng 12 tại Nam Kinh, và hiện giờ Tinh Quang Đại Thưởng đang là sự kiện được mong chờ nhất ở Trung Quốc cuối năm 2020 vì tiết lộ loạt khách mời hoành tráng. Đều là những tên tuổi quyền lực của làng giải trí, những cái tên xác nhận trở thành khách mời VIP gồm Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh, Lưu Diệc Phi, Dương Tử, Địch Lệ Nhiệt Ba, Ngô Diệc Phàm, Dương Dương, Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác, Lưu Thi Thi, Triệu Lộ Tư. Netizen cho rằng sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng ngày 20 tháng 12 sẽ tràn ngập visual cùng những màn đọ sắc đỉnh cao không thể bỏ qua. Bên cạnh đó, theo thông tin từ phía đơn vị bán vé, đêm hội, sự kiện lần này còn có sự góp mặt của Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác, như vậy có thể giống với năm trước. Năm nay Tiêu Chiến cùng Vương Nhất Bác sẽ một lần nữa tương phùng tại Tinh Quang Đại Thưởng, cặp đôi Trần Tình Lệnh trở thành đề tài được fan bàn luận sôi nổi trong những ngày qua. Tiêu Chiến Vương Nhất Bác hiện đều là những cái tên đình đám trong giới giải trí, là cặp đôi đam mỹ nổi tiếng nhất, có lượng fan hùng hậu và mỗi lần xuất hiện đều trở thành chủ đề nóng trên hot search Weibo. Năm 2019, Tiêu Chiến Vương Nhất Bác từng đại náo sự kiện Tinh Quang Đại Thưởng khi ngồi cùng nhau, cùng lên nhận giải thưởng và trò chuyện thân thiết. Hàng loạt bức ảnh huyền thoại của cặp đôi được ra đời. Năm 2020, người hâm mộ tiếp tục hy vọng vào màn tái hợp thế kỷ của cặp đôi Trần Tình Lệnh. Fan nhận xét nếu Tiêu Chiến Vương Nhất Bác cùng xuất hiện trong một khung hình sẽ tạo cơn sốt trên mạng xã hội. Tuy chưa có bất cứ thông tin xác nhận nào, nhưng nhiều người tin chắc tin đồn này là thật, bởi lẽ, với độ nổi tiếng hiện tại của Tiêu Chiến, sự kiện khó có thể gạt qua cái tên của anh chàng. Lần quy tụ này được xem như một cơ hội để người hâm mộ tin tưởng hơn vào mối quan hệ thân thiết của Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến. Cùng đón chờ một trong những sự kiện hàng đầu của Đăng Tấn vào cuối tháng này nhé!